gửi lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo bộ ban ngành, lãnh đạo tỉnh thành phố, cùng đặc biệt là đông đảo công chúng, khán giả, du khách khắp mọi nơi cùng dõi theo và trở về với Sầm Sơn trong dịp này. Xin cảm ơn tập đoàn Sun Group đã đồng hành cùng chương trình, góp phần tạo nên những ấn tượng khéo tay, những nguồn cảm hứng để tất cả chúng ta cùng hòa ca trong không gian vui mừng của những mùa lễ hội, cùng các diễn viên, nghệ sĩ trong nước và quốc tế, cùng Thanh Hóa và Sầm Sơn bay cao vươn xa. Còn bây giờ, còn chần chờ gì nữa? Chúng ta hãy ngắm nhìn bầu trời đêm của Sầm Sơn, bức tranh tuyệt đẹp của pháo hoa đầy màu sắc để cùng chào đón mùa du lịch lễ hội năm 2022 của Sầm Sơn. Xin chào và hẹn gặp lại.
Thank you.